đến từ hải sản Biển Đông, số 2 ngõ 84 Trần Thái Tông, Cầu Giấy. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn món ăn rất đặc biệt của Biển Đông, đó là món lẩu riêu cua biển. Bạn đã bao giờ ăn riêu cua được làm từ cua gạch, cua thịt giã ra lọc lấy nước chưa? Điều đặc biệt nhất của set lẩu riêu cua này chính là ở chỗ đó. Nguyên liệu để làm nên món ăn này gồm có cua gạch, cua thịt, bánh đa đỏ, đậu phụ, nước mắm, mì chính, hành khô sống, các loại rau là rau sống, tía tô, hoa chuối, các loại nấm. Và ngay bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm món ăn này.
re no re na re na na re no re no dim dum da na da dim da na da dim dum da na da dim da na dim dum da na dim dum da na da dim da na o da ni da na di da na na o da ni da na di da na na da na da di na da dim dum da na da dim da na dim dum da na da dim da na dim dum da na da na dim da na da dim da na na da na dim da na da dim da na da na da di na da na na da na dim da na da dim da na na da na da di na da na na da dim da na na da na da di na da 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 na dim dum da na da di da na na dim dum da na dim dum da na da dim da na dim sa re ga ma ma ga re ga ma pa da ni sa ni da ni da ni da sa ni da ni sa re ga re sa ni da ni da ni da ma ma ga re sa ni re sa dim dum da na